Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào anh em nhé. Tôi là Kensel Mobile đây. Video hôm qua tôi có đăng trên kênh thì chắc mọi người cũng hiểu một phần nào về lý do dạo gần đây tôi ra video ít. Nên vì vậy hôm nay thì sẽ tạo event cho anh em chơi, bù đắp lại khoảng thời gian qua tôi đã chỉnh mảng với YouTube. Thì event lần này vẫn giống như mọi lần thôi. Đó là anh em bấm đăng ký kênh, like video và comment xuống bên dưới bất kỳ cái gì cũng được. Sau đó ở một video mới tôi sẽ quay ngẫu nhiên một bạn trúng để tặng 20.000 thẻ anh TM hoặc thẻ cát. Anh em thấy có ok không? Còn bây giờ là nội dung chính của hành trình dẫn dắt Bồ Đào Nha vô địch Cúp phần 4. Như phần 3 anh em đã xem thì tôi đã giúp đội tuyển hoàn thành việc nâng cấp sân vận động đến mức tối đa. Chính vì những phần vừa rồi chủ yếu tập trung vào nâng cấp sân vận động nên đội hình không có gì thay đổi cả. Vẫn là những con người quen thuộc như Sano của Nhật Bản, Poveda và Mozart đến từ Tây Ban Nha, hay là Goncalves đến từ Bồ Đào Nha. Nhiệm vụ thứ nhất đã xong, bây giờ chúng ta sẽ đi vào nhiệm vụ thứ hai, đó là vừa nâng cấp đội hình, đồng thời mua những cầu thủ chỉ số thấp để bán đi lấy thẻ nâng cấp cầu thủ, để sau này còn dùng nâng cấp những cầu thủ VIP như Ronaldo hay là Rafael. Kết thúc phần 3 chúng ta đã đi được tới cuối chặng đường của mùa giải Amateur. Thì tại giải đấu này sau 9 vòng đấu chúng ta đang có 27 điểm. Xếp đầu bảng xếp hạng bỏ xa đội xếp thứ hai là Venezuela tới 5 điểm và gần như Bồ Đào Nha sẽ vô địch giải đấu này. Ở lượt trận thứ 10 chúng ta chỉ phải gặp Luton Town, hình như câu lạc bộ này đến từ nước Anh. Về chất lượng đội hình cũng không có gì là đặc biệt. Có lẽ một chiến thắng là điều bắt buộc với đội tuyển Bồ Đào Nha ở thời điểm hiện tại để nhanh chóng an bài cục diện của giải đấu này. Sau đó sẽ dồn sức vào hai giải đấu còn lại, đó là C1 và siêu cúp quốc gia, ở đó sẽ có nhiều đối thủ xứng xó hơn nhiều. Sau một quãng nghỉ giữa giải đấu thì các cầu thủ Bồ Đào Nha đã hồi phục được 100% thể lực của mình. Và cuộc đua vô địch gần như đã đi tới những trận đấu quan trọng nhất nên không có lý do nào tôi lại không tung đội hình mạnh nhất của mình vào sân để nghiền nát một Luton Town yếu ớt. Đội tôi dồn ép đối thủ ngay từ những phút đầu tiên. Và phút thứ 6 bàn thắng đã đến nhờ một pha sút xa cực đẹp mắt của Mozart. Sau đó tới phút thứ 13 tôi tiếp tục có một pha tấn công. Thủ môn đội bạn băng ra phạm lỗi khá nguy hiểm. Đúng ra của này phải là tấm thẻ đỏ nhưng trọng tài còn không thèm rút thẻ cơ. Ảo vãi trưởng. Sau đó là của đá phạt. Bóng được đưa tới chân của Mozart. Tiếc là cú sút của tiền đạo này đã đi trúng cột dọc bật ra ngoài. Không nằm ngoài dự đoán, đội tôi đã có một chiến thắng 6-0 trước Luton Town. Đây sẽ là bước chạy đà rất tốt cho chặng cuối của mùa giải. Và người giành được MVP của trận đấu này là tiền đạo Mozart. Điều này quá quen thuộc rồi, không có gì là lạ cả, he he. Sau đó tôi cũng nhận được danh hiệu dành cho huấn luyện viên xuất sắc cấp 11 với 50 chiến thắng. Quá là đẳng cấp đi. Sau đó giống như kịch bản, tôi sẽ vào thị trường chuyển nhượng xem có cầu thủ Bồ Đào Nha nào VIP không thì tôi mua. Đồng thời sẽ mua những cầu thủ có giá trị chuyển nhượng thấp như con hàng ngày với 75 vàng là tôi sẽ mua về làm phôi. Hay như con này 110 vàng, tôi sẽ mua những con dao động từ 150 vàng đổ xuống để về làm phôi. Tiếp theo chúng ta sẽ gặp câu lạc bộ Plymouth trong trận tứ kết siêu cúp quốc gia. Đây là đối thủ rất quen mặt từ mùa giải trước cho tới mùa giải này. Và chúng ta đều giành chiến thắng một cách hoàn hảo. Trận này chắc cũng không có gì khác lạ so với những trận trước. Vừa nói dứt câu thì ngay phút thứ 4 của trận đấu tỷ số suýt được mở cho đội tôi sau pha tấn công đẳng cấp. Tiếc là cú sút của Sano chưa đủ hiểm. Phút thứ 18 đội tôi tiếp tục có một pha tấn công nhưng thủ môn đội bạn chơi quá hay. Phút thứ 32 của trận đấu cuối cùng thì tỷ số cũng đã được mở. Người dứt điểm là Mozart. Những lúc nào khó chỉ có Mozart mới cứu được đội tuyển. Tiếp đà hưng phấn phút thứ 38 Mozart hoàn thành cú đúp của mình trong trận đấu. Biết đây là một trận đấu dễ nên tôi đã thua tới khi kết thúc trận. Và tỷ số chung cuộc là 4-0. Đội bạn không có lời gì chăn chối cả vì đây là một chiến thắng quá áp đảo. Chiến thắng này đồng nghĩa với việc đội tôi đã bước vào vòng bán kết quả siêu cúp quốc gia gặp Rotterdam. Một câu lạc bộ khá là xa lạ đối với bản thân tôi. Vì vậy tôi sẽ cần nghiên cứu kỹ đối thủ này, không thể nào chủ quan khinh địch được. Còn sau mỗi trận thì tôi vẫn làm nhiệm vụ của mình, đó là tìm kiếm những cầu thủ chỉ số thấp để mua về làm phôi. Rồi xem có ông Bồ Đào Nha nào chỉ số cao cao chút tầm gần 70 là tôi cũng múc về để chuẩn bị thiết lập đội hình Bồ Đào Nha mạnh nhất thời đại, hi hi. Trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Lee Harvey trong vòng đấu thứ 11 của giải Amateur. Đội tuyển này đang xếp thứ 6 trên bảng xếp hạng, đây có lẽ sẽ là một đối thủ khá đáng gờm nên tôi không thể chủ quan được. Vì vậy tôi tung ra đội hình gần như là mạnh nhất của mình để chinh chiến ở trận đấu này, nhằm đạt được kết quả tốt, định đoạt được giải đấu sớm vòng nào hay vòng đấy. Sau khi làm xong các thủ tục thì trận đấu bắt đầu. Ngay phút thứ 4 đội tôi có pha tấn công đầu tiên và cũng là bàn thắng đầu tiên của trận đấu. Khi người dứt điểm là Mozart có một pha sút rất căng không cho thủ môn đội bạn cơ hội cản phá. Đây cũng không phải là một trận đấu tâm điểm hay khó khăn gì. Lên đội tôi đã dễ dàng giành chiến thắng 5-0. Mozart lại đạt điểm 10 tuyệt đối với 4 bàn và 1 kiến tạo.
Đây rồi vừa nói đến tâm điểm phát là có ngay trận đấu giữa đội tuyển Bồ Đào Nha và câu lạc bộ Manchester United. Đây sẽ là một trận đấu rất hay và rất đáng để mong chờ. Nhưng nhìn qua đội hình thì thấy Mu không còn là quỷ đỏ của ngày xưa nữa, mà bây giờ chỉ có mỗi Bruno là thẻ vàng, còn lại tất cả các cầu thủ khác chỉ là thẻ xanh. Thế này thì trông không có gì đặc biệt lắm. Bên cạnh đó còn có các danh hài như Harry Maguire hay ông Ha thì chắc cả trận chỉ cười thôi chứ đã đấm gì. Đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Trận đấu diễn ra khá là căng thẳng và cân bằng. Mai tới phút thứ 17 đội tôi mới có pha tấn công đầu tiên nhưng đội trưởng Goncalves đã dứt điểm không chính xác. Kết thúc hiệp 1 tỷ số vẫn là không đều. Qua hiệp 2 MU đẩy cao đội hình lên để tìm kiếm bàn thắng nhưng bất thành. Sau đó bị đội tôi dồn ép lại và Mân Đàn chỉ biết có cụm phòng ngự. Nhưng mãi tới phút thứ 73 của trận đấu, Morata mới khai thông bế tắc được cho đội tuyển Bồ Đào Nha nhờ pha đi bóng solo và dứt điểm lạnh lùng. Trận đấu cũng kết thúc với tỷ số 1-0 nhờ bàn thắng duy nhất của người hùng Morata. Nhưng trong trận đấu này, người chơi xuất sắc nhất bên đội tôi lại là Sano đến từ Nhật Bản với 2 điểm. Đây là một điều khá là vinh dự của một cầu thủ châu Á khi giành danh hiệu MVP ở một trận đấu C1 đẳng cấp như này. Vượt qua Mu ở vòng 16 đội tôi hiên ngang tiến vào tứ kết gặp đội bóng đất cảng Liverpool. Theo tôi đánh giá thì trong DLS này Liverpool là câu lạc bộ có chất lượng đội hình thuộc top đầu nên rất khó nhai. Nhưng trước mắt đội tôi cần phải vượt qua Bournemouth ở vòng 12 của giải Amateur. Chức vô địch vẫn chưa chắc chắn nằm trong tay của đội tuyển nên tôi yêu cầu các cầu thủ đá trận này bắt buộc phải giành chiến thắng bằng mọi giá, không được phép có sai lầm xảy ra. Có một chút sự thay đổi nhỏ ở đội hình xuất phát, khi tôi sẽ cắt đi đội trưởng Goncalves để cầu thủ này giữ sức cho trận sắp tới gặp Liverpool. Còn Morata thì gần như là một tiền đạo không thể thay thế được nên dù thể trạng của siêu tiền đạo này không tốt cho lắm, nhưng vẫn buộc phải ra sân để gánh toàn đội. Nhưng tôi nghĩ với chất lượng đội hình mình cho ra sân lần này cũng đủ để đè bẹp Bournemouth rồi, bởi vì nhìn đội hình của Bournemouth cũng khá yếu, không có gì đặc biệt cả. Thế trận bờ Racing được thiết lập ngay từ đầu. Vào phút thứ 20 đội bạn đã mắc một sai lầm nghiêm trọng khi hậu vệ anh Kinson đã có pha phạm lỗi nguy hiểm dẫn đến chiếc thẻ đỏ trực tiếp. Ngay giây phút đấy tôi biết đội bạn đã thua và khi kết thúc trận đấu tỷ số chung cuộc là 5-0. Quá dễ dàng. Sau khi kết thúc trận đấu, tôi lượn qua thị trường chuyển nhượng thì thấy một cầu thủ đặc biệt với giá 1.630 vàng. Đây chắc chắn là một cầu thủ vàng nhưng tôi lại không đủ vàng để mua. Éo le vãi chưởng. Trận đấu ngay sau đây đội tôi sẽ gặp Liverpool ở tứ kết C1. Đây không phải là một trận đấu dễ như các trận đấu trước, mà là một trận đấu cực khó nên tôi tung ra đội hình mạnh nhất của mình để chiến đấu với đội bóng đất cảng. Liệu cú ăn ba ở mùa giải này có thành hiện thực hay không thì cùng đón xem trận đấu này nhé. Ôi biết ngay mà, 10 phút thứ 6 của trận đấu đội bạn đã có pha tấn công đầu tiên và cũng ghi luôn bàn thắng đầu tiên nhờ công của Salah. Thế này thì ai chờ lại, nhưng không lâu sau đó đội tôi cũng có một lời đáp trả vào phút thứ 11 Morata đã ghi bàn thắng quân bình tỷ số. Trận đấu được đưa về vạch xuất phát. Phải nói đây là một trận đấu cực hay khi diễn biến trận đấu thay đổi liên tục. Đội bạn không chịu trận như các trận đấu trước và họ có những pha tấn công nguy hiểm. Bước ngoặt trận đầu đến từ phút thứ 33. Không hiểu sao trong pha bóng này thủ môn đội tôi lại băng ra quá cao tạo điều kiện cho Salah bấm bóng qua đầu cực dễ dàng, ghi bàn thắng nâng tỷ số lên 2-1 cho Liverpool. Kết thúc hiệp 1 đội tôi đang bị thất thế khi bị dẫn trước một bàn. Qua tới hiệp 2 không còn gì để mất, đội tôi dồn nên tấn công nhưng bàn thắng chưa thấy đâu thì suýt nữa bàn thua thứ 3 đã tới. Nhưng kỳ tích đã tới từ một pha bóng tưởng chừng không có gì nguy hiểm thì phút thứ 90 dấu cộng 4 đội tôi đã có bàn thắng quân bình tỷ số nhờ công của siêu tiền đạo Morata để níu kéo lại hy vọng, đưa trận đấu vào hiệp phụ và có thể là loạt sút luân lưu. Kịch tính được đẩy lên cao trào khi phút thứ 95 của trận đấu, đội tôi đã có bàn thắng vươn lên dẫn trước 3-2 nhờ công của cầu thủ nào đấy chắc tôi mới tuyển nên không nhớ. Và cuối cùng trận đấu kết thúc. Đây là một trận lộn ngược dòng kinh điển nhất từ khi tôi dẫn dắt đội tuyển Bồ Đào Nha. Bàn thắng gỡ hòa thì đến từ phút bù giờ cuối cùng, còn bàn ấn định chiến thắng thì tới từ hiệp phụ. Nói chung trận đấu này không còn gì để chê, cả hai đội đều chơi rất xuất sắc nhưng đội giành chiến thắng mới là đội bản lĩnh. Như vậy tôi đã tiến vào bán kết cúp C1 và đối thủ tiếp theo chính là Manchester City, một đội bóng không quá là xa lạ. Khi gần như ở mùa giải C1 nào tôi cũng gặp họ không ở vòng bảng thì ở vòng loại. Quay lại giải đấu Amateur thì trận đấu tiếp theo đội tôi phải gặp Famalicão. Trận đấu này chỉ cần hòa là gần như chắc chắn giành ngôi vô địch. Bởi vì hiệu số của đội tôi đang bỏ xa đội xếp thứ 2 là Converge rất nhiều, gần như là không thể đuổi được, nên mục tiêu của trận đấu này không có gì là cao sang cả hòa là được. Đúng với chỉ tiêu đề ra, đội tôi đã giành được một trận hòa trước Famalicão. Đây là một trận hòa tương đối bạc nhược khi các cầu thủ đã chơi dưới sức mình, nhưng dù sao thì kết quả cũng như theo ý muốn, nên không có gì để chê trách cả. Thấy dạo này không có thời gian cũng như là việc cày chay quá lâu, nên tôi đã đầu tư ngay cho mình một sổ season pass để cày cho nhanh. Chứ cày chay khéo một tuần mới ra một clip mất. Và thứ tôi ưu tiên lấy ở trong season pass đó là vàng rồi mới đến kim cương, vì giai đoạn đầu cần vàng để mua những cầu thủ xịn trước.
Quay lại giải đấu thì chúng ta sẽ gặp Rotterdam ở bán kết siêu cúp quốc gia. Đội hình đội bạn cũng không có gì đáng nói cả. Còn đội hình đội tôi thì đã được hồi phục thể lực 100% sau một quãng nghỉ ngắn. Và không có gì đặc biệt khi bàn thắng đến từ khá sớm. Kết thúc trận đấu đội tôi giành chiến thắng hủy diệt 9-0. Đây có lẽ là trận đấu thắng đậm nhất từ lúc tôi cầm quân đến giờ. Một trận đấu phải nói chính xác ra là không có tình người he he. Như vậy trận chung kết siêu cúp quốc gia đội tôi sẽ gặp Midtjylland. Cú ăn ba đã hiện diện ngay trước mắt. Chỉ cần không mắc sai lầm thì không gì là không thể. Tôi vẫn làm nhiệm vụ quen thuộc của mình trong phần này. Đó là mua xong lại bán những cầu thủ làm phôi để lấy thẻ nâng cấp. Trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ gặp Venezuela ở vòng thứ 14 của giải Amateur. Đối với đội tôi thì đây có lẽ chỉ là một trận đấu mang tính chất thủ tục, nên tôi cũng tung ra đội hình yếu nhằm giữ sức cho các trụ cột chuẩn bị cho trận bán kết cúp C1. Không có gì khó khăn khi trong một tâm thế thoải mái đội tôi đã dồn ép đội bạn nghẹt thở và tạo ra vô số những cơ hội nguy hiểm. Nhưng khi kết thúc trận đấu thì chỉ có 3 bàn thắng được ghi. Và trận đấu kết thúc với tỷ số 3-0, đồng nghĩa với việc đội tôi chắc chắn lên ngôi vô địch ở giải Amateur. Như vậy là một giải đấu đã xong. Bây giờ tôi chỉ còn tập trung vào giải C1 và siêu cúp quốc gia. Trước mắt tôi sẽ phải vượt qua Manchester City để tiến vào chung kết giải C1. Nếu nhìn qua tương quan lực lượng thì Man City chỉ yếu hơn Liverpool một chút thôi. Không biết trận này đội tôi sẽ phải gặp những khó khăn gì đây. Nhưng tôi cũng tung ra những con hàng chất lượng nhất trong đội hình để chiến đấu. Đội bạn có 2 con hàng quái vật là Haaland và chân truyền đẳng cấp Kevin De Bruyne. Tôi sẽ đặc biệt chú ý đến 2 người này. Hay ai có bóng là tôi xoạc cho gãy cẳng luôn. Trận đấu bắt đầu Man City sẽ là đội giao bóng trước và bảo vệ khung thành phía tay trái của quý vị. Phút thứ 14 của trận đấu đội tôi có pha tấn công. Người đang có bóng là Kazic. Sau đó anh ta dốc bóng xuống dưới biên rồi truyền vào cho Morata sút tung lưới đội bạn. Tỷ số được mở 1-0 cho Bồ Đào Nha. Đầu xuôi thì đuôi sẽ lọt anh em ơi hi hi. Mãi sang tới cuối hiệp 1, đội tôi mới có bàn thắng nhân đôi cách biệt và vẫn là Morata. Một cú sút rất lạnh lùng để đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 2-0. Trận đấu này dễ hơn tôi tưởng. Khi kết thúc trận đấu tỷ số là 5-1, Man City chỉ có một bàn danh dự duy nhất là công của Mamao vào phút thứ 87. Còn lại họ gần như không có một chút phản kháng nào đáng kể. Như vậy đội tôi đã tiến vào chung kết C1 một cách hiên ngang. Ngay sau đó theo ý kiến của một số anh em mà muốn đổi áo đấu và logo của đội bóng, thì tôi đã tích đủ 100 kim cương và sẽ đổi logo trước. Còn áo đấu thì sẽ đổi sau. Và bây giờ tôi sẽ đi cắt cái logo của Bồ Đào Nha dán vào trông nó sẽ đẹp hơn hẳn. Dán cái logo Bồ Đào Nha vào trong ngách xà lách hẳn ra. Sau đó đội tôi bước vào trận đấu cuối cùng ở giải Amateur gặp Uli. Đây thực sự là một trận đấu chỉ mang tính chất thủ tục nên tôi đá với tâm lý rất thoải mái. Phút thứ 12 bàn thắng đầu tiên đã đến nhờ pha sút xa đẳng cấp của Tani. Cuối cùng trận đấu kết thúc với tỷ số 5-0 một cách chóng vánh. Như vậy kết thúc giải đấu Amateur đội tôi giành được 14 chiến thắng và một trận hòa duy nhất. Qua đó giành được 43 điểm sau 15 vòng đấu, bất bại không để thua một trận nào. Tiếp tục thiết lập một kỷ lục vô tiền khoáng hậu mà ít câu lạc bộ nào có thể phá vỡ được. Ở các giải thưởng cá nhân thì cầu thủ đội tôi cũng am hết hi hi. Còn bây giờ mới tới chuyên mục chính nè. Đó là đội tôi sẽ tiến vào trận chung kết C1 gặp Arsenal. Một câu lạc bộ cũng khá mạnh trong mùa giải vừa rồi và nếu xét về thực lực thì đội tôi thua chắc. Nhưng mà xét về phong độ hiện tại thì chưa biết đâu được vì ở mùa giải trước không biết bao nhiêu câu lạc bộ sừng sỏ đã phải thất bại dưới tay của tôi. Nên Arsenal cũng không phải ngoại lệ. Trận đấu bắt đầu, đội bạn sẽ là đội giao bóng trước. Phút thứ 24 của trận đấu đội tôi có một cơ hội, nhưng không biết là pha này khứa giật áo sút hay chuyển nữa làm cơ hội bị trôi qua quá đáng tiếc. Sau đó đội tôi liên tục ép sân đội bạn, sức ép càng lớn khi thời gian càng trôi về cuối hiệp 1, nhưng bàn thắng thì vẫn chưa tới, có lẽ sẽ cần một hiệp 2 bùng nổ hơn. Vừa nói xong thì phút thứ 49 của trận đấu, sau sai lầm của hậu vệ đội bạn, Morata đã có cơ hội đối mặt với thủ môn và tung ra cú sút trái phá tung nóc lưới. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Sau khi có bàn thắng dẫn trước, đôi chân các cầu thủ trở nên thanh thoát hơn. Và phút thứ 70 tỷ số đã được nhân đôi cách biệt là 2-0 nhờ công của Boveda. Như vậy hai tiền đạo ghi bàn trong trận đấu này đều đến từ Tây Ban Nha. Kết thúc trận đấu đội tôi giành chiến thắng chung cuộc và lên ngôi vô địch cúp C1 2 năm liên tiếp. Giờ Real Madrid chỉ còn là cái tên. Và bây giờ tôi sẽ hoàn thành cú ăn ba của mình nếu như giành chiến thắng trước Milwaukee ở trong trận chung kết siêu cúp quốc gia. Đối thủ của tôi trông khá là nhẹ, ký lên một chiến thắng là bắt buộc. Tôi vẫn sẽ tung ra đội hình giống như trận đá chung kết C1 với Arsenal.
Cô Cúc trông cũng hoành tá chẳng phết đấy chứ, mong là sẽ có hoạt ảnh nâng cúp. Trận chung kết bắt đầu. Ngay ở phút thứ 5, đội tôi đã có pha tấn công đầu tiên và không bỏ lỡ cơ hội này. Mozart ghi bàn thắng mở tỷ số cho Bồ Đào Nha. Phút thứ 15 của trận đấu tiếp tục là Mozart. Anh ta một mình dòng bóng về phía khung thành nhưng không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Bóng bật ra đúng vào chân của Orson đá bồi vào lưới trống. Tỷ số là 2-0. Đây thực sự là một trận chung kết dễ nên đội tôi đã không quá khó khăn để giành chiến thắng 4-0. Qua đó hoàn tất cùng ăn 3 lần thứ 2 trong mùa giải thứ 2 mà mình tham gia. Vẫn như thường lệ, sau khi kết thúc mùa giải ở vị trí thứ nhất, đội tôi sẽ được gặp đội những ngôi sao quỳ tụ từ các câu lạc bộ ở trong mùa giải đó. Và tôi thấy đội ngôi sao này cũng chưa đủ sức nặng để so với đội tôi. Vì vậy sau khi trận đấu bắt đầu, tôi yêu cầu các cầu thủ ép sân. Và trái ngọt đã đến ở ngay phút thứ 6 khi Mojiko đã sút tung lưới đội bạn ghi bàn thắng mở tỷ số. Sau khi có bàn thắng, đội tôi chủ động chơi chậm lại để bảo toàn cách biệt. Và trận đấu cũng kết thúc, đội tôi giành chiến thắng 1-0. Của cúp cũng khá là đẹp, không có gì để chê cả. Như vậy chính xác ra cả hai mùa giải vừa rồi đội tôi đều giành được cú ăn 4 chứ không phải ăn 3, nếu như tính cả trận giao hữu với các ngôi sao ở trong giải đấu. Như vậy tổng hợp lại phần 4 này thì tôi cũng đã sắm thêm được một ít thẻ để nâng cấp cầu thủ cho sau này. Đồng thời vô địch luôn giải đấu thứ 2 trong game, đó là giải Amateur, và tiếp tục bảo vệ thành công cú ăn 3 của mình. Ở tất cả các giải đấu đội tôi đều ẵm hết các giải thưởng cá nhân từ vô phá lưới đến vô kiến tạo. Nói chung là không có giải nào thoát khỏi được các cầu thủ của đội tôi cả. Trong phần 5 sắp tới tôi sẽ hướng tới sắm một vài cầu thủ Bồ Đào Nha. Mong là sẽ có những cầu thủ chất lượng, đồng thời tiếp tục tìm những cầu thủ giá rẻ để làm phôi lấy thẻ nâng cấp cầu thủ. Còn phần 4 đến đây là kết thúc. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok.